của mình. Và nếu đây là lần đầu tiên bạn xem video của mình thì mình là Mia và chào mừng bạn nhé. Ở video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sao để có một kiểu trang điểm như thế này. Rất là đơn giản nhưng mà vẫn cuốn hút, chỉ với 20 đô, tức là hơn 400.000 Việt Nam đồng. Mình đã dùng cái số tiền đó để mua tất cả những cái sản phẩm mà mình đã dùng để trang điểm ngày hôm nay. Và trước khi bắt đầu thì mình cũng muốn cảm ơn bạn Tú Lê vì đã đưa cho mình cái thử thách này. Thực sự đây là một thử thách rất là khó khăn. Mua tất cả những cái sản phẩm trang điểm chỉ với 20 đô và mình và chồng của mình đã phải đến một cái drugstore và chọn đi, chọn lại, chọn tới, chọn lui và cãi nhau rất là nhiều chỉ vì mình nên chọn cái gì và nên bỏ lại cái gì. Vì với 20 đô thì mình phải hy sinh rất là nhiều sản phẩm. Mình không thể dùng tất cả những cái sản phẩm bình thường ngày dùng để thực hiện cái kiểu trang điểm này. Và nếu bạn cũng muốn đưa cho mình những cái thử thách mới thì hãy bình luận ở bên dưới và mình sẽ chắc chắn thực hiện cái thử thách đó cho bạn. Hãy xem là mình tìm được những cái gì ngày hôm nay nhé. Đối với mình thì bút kẻ mày với cả son môi là hai cái vật bất ly thân, cho nên lúc nào mình cũng phải chọn trước. Mặc dù là budget là 20 đô hay là 40 đô hay là nhiều hơn thế thì đối với mình kẻ chân mày và son môi lúc nào cũng là hai cái vật quan trọng nhất. Mọi khi mà đi mua đồ mỹ phẩm ở Sephora ấy, thì được một cái túi rất là đẹp. Còn bây giờ đi mua đồ mỹ phẩm ở drugstore thì đây chính là package. Và đây là receipt. Mình sẽ bắt đầu với phần kẻ chân mày trước. Và bút kẻ mày của Rimmel London có giá là 5 đô 99. Mình không thể tìm được cái bút kẻ mày nào nó rẻ hơn cái này nữa. Đây là cái rẻ nhất rồi. Và bây giờ mình sẽ tiến hành kẻ mày nhé. Đây chính là bút kẻ mày. Nhìn thấy không? Nó như kiểu dạng cái bút chì vậy. Và mình chọn màu nâu tối, dark brown để kẻ chân mày. Xem là mình cũng review luôn là không biết nó có đẹp không nữa, nhưng mà mình cố gắng. Mình sẽ kẻ những cái đường ngắn như này theo hướng chân mày của mình đi lên. Đây là kiểu chân mày mà mình rất là thích đánh gần đây. Nhìn nó vừa tự nhiên mà lại vừa cá tính nữa. Cái hồi mà mình mới bắt đầu biết trang điểm ấy thì mình rất là thích những cái bút kẻ mày như này. Vì nó dễ mà, bạn chỉ cần việc tô thôi. Còn bây giờ thì sau khi dùng cái gel kẻ mày một thời gian và dùng chổi thì bây giờ mình cầm cái bút như này mình thấy rất là gượng vậy. Sau đó mình dùng đụng chổi còn lại của bút kẻ mày để tán đều, để trông tự nhiên hơn. Wow. Nói chung dùng cái bút này cũng rất là mịn và nó rất là sắc nét. Vậy là xong một bên chân mày và bây giờ mình sẽ thực hiện nốt với bên còn lại. Bây giờ thì mình sẽ dùng concealer của mình để vệ sinh cái đường chân mày của mình. Và cái concealer này sẽ không tính trong một thử thách ngày hôm nay, mình chỉ dùng tạm thôi. Mình sẽ dùng concealer của Maybelline Fit Me màu số 10. Mình chỉ dùng tạm cái này để vệ sinh đường chân mày của mình thôi nha. Đây sẽ không tính ở trong cái challenge budget 20 đô của mình. Thực sự cái challenge này là rất là khó bởi vì là bình thường khi mà mình đi mua mỹ phẩm ấy, cái budget của mình lúc nào cũng phải trong tầm 100 đến 200 đô để có thể mua được tất cả các loại mỹ phẩm mà mình cần. Và bây giờ mua những cái mỹ phẩm mà nó ít tiền hơn một chút thì nó sẽ không bị viêm màng túi, nhưng mà ngược lại thì cái chất lượng của nó thì lại không được như mong đợi. Trông đã sạch sẽ hơn rất là nhiều rồi đúng không các bạn? Và bây giờ sẽ đến phần đánh mắt. Thì thực sự là cái phần này quá là khó đi, bởi vì tất cả những cái bảng màu mắt, dù là bảng 2 màu này, 4 màu hay 6 màu thì tất cả những cái bảng này nó đều có giá từ tầm 8 đến 10 đô trở lên. Thì thực sự ở đây đã vượt quá cái budget 20 đô của mình, cho nên là mình phải hy sinh cái phần phấn mắt. Mình sẽ dùng son môi của mình để đánh phấn mắt, nhưng mà trước khi chuyển sang phần đánh phấn mắt thì mình sẽ tạo một cái lớp nền cho mắt của mình bằng concealer. Và hôm nay thì mình chọn được một cái concealer của Wet n Wild. Và mình cũng muốn giới thiệu với các bạn là nếu các bạn muốn dùng những cái sản phẩm nó vừa hợp với túi tiền thì Wet n Wild là một cái brand mà có rất nhiều sản phẩm nó rẻ tiền. Concealer Photo Focus của Wet n Wild. Và mình sẽ thử xem là cái concealer này nó có tốt hay không nha. Mình sẽ dùng tay của mình tán, bởi vì tay mình nó có cái độ ấm nhất định. Nó sẽ tan đều được cái phần kem nền ở trên mắt. Đặc biệt là da mắt là cái vùng da rất là nhạy cảm nữa. Oh, not bad nha. Mình thấy ổn đó. Rất là mịn và rất là bám. Mình thấy rất là ổn đó. Mặc dù cái độ che phủ của nó không được hoàn hảo như em Maybelline. Vì mình đánh mắt của mình bằng son cho nên là mình sẽ review luôn là hôm nay mình mua son của Kate màu 111 Kiss of Life. Và cây son này có giá là 429 đô.
À quên mất, cái concealer của Wet n Wild này có giá là 399 đô nha, cũng khá là rẻ. Mình sẽ không đánh trực tiếp cây son này lên trên mắt, thế nhưng mà mình sẽ dùng tay của mình. Trời ơi, thật là khó, không hề đơn giản này các bạn. Cái kiểu trang điểm hôm nay ấy, thì các bạn có thể dùng để đi gặp bạn bè này, đi chơi. Một số bạn thì cũng có thể dùng để đi các sự kiện của trường, của lớp, đúng không? Những cái gì đấy mà mình không cần phải trang điểm nó quá là đậm thì mình sẽ đánh một cái lớp base trên mắt, và sau đó là những cái phần nào mình muốn đậm hơn một chút thì mình lại dặm lên trên một tí nữa và kéo lên trên để cho mắt to hơn. Ok, không tệ lắm đúng không các bạn? Chỉ có một màu thôi đó, một màu son mà mình đánh mắt lên trông cũng khá là bắt mắt. Các bạn có thể tạo hiệu ứng đậm nhạt bằng việc là những chỗ nào mà bạn muốn đậm hơn một chút ấy thì bạn đánh thật nhiều cái lớp son đó lên. Và mình sẽ làm tương tự với phần mắt bên này sau cam và quay trở lại nha. Và bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn cách kẻ eyeliner làm sao cho mắt dài và quyến rũ hơn rất là nhiều với cây chì kẻ mày của Wet n Wild. Và cái chì kẻ mày này chỉ có giá là 1,19 đô thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem là nó sẽ tốt như thế nào nhá. Dạo gần đây thì mình rất là thích kẻ eyeliner với cả là bút chì thay vì là bút nước. Bởi vì bút chì nó sẽ tạo cho đôi mắt có một cái cảm giác nó mơ màng hơn, không cần quá sắc nét. Và đặc biệt là bút chì kẻ mày thì các bạn không cần phải kẻ những cái đường nó quá chính xác như là bút nước, mà bạn chỉ liên tục tô cho đến khi nào bạn có được một cái đường liner mà bạn thích là được. Và đặc biệt với chì kẻ mày thì bạn có thể tô cái đường liner ở trong lòng mắt nữa. Nó sẽ khiến cho mắt có điểm nhấn và to hơn rất nhiều. Cái điểm hay của chì kẻ mắt là bạn có thể chỉnh sửa các dáng liner khác nhau với cả chổi. Và cái điều này thì bạn không thể làm với cả bút kẻ nước. Bởi vì bút kẻ nước khi đã kẻ lên rồi thì nó sẽ dính như kiểu là một dạng xăm ấy. Còn bút chì liner thì bạn có thể sửa bất cứ lúc nào. Bây giờ thì mình đã có đường liner mà mình thích rồi thì mình sẽ chuyển ngay sang phần chuốt mi và đánh mascara. Dạo gần đây thì mình thích dùng lông mi thật hơn là dùng lông mi giả, và đặc biệt là kiểu trang điểm nhẹ nhàng như này. Bạn không phải dán lông mi giả làm gì cho phức tạp cả. Nếu mà lông mi của bạn đã dài rồi ấy, chỉ cần chuốt lên là bạn có một đôi mắt đẹp hoàn hảo rồi. Và mình sẽ dùng chuốt mi của Maybelline Big Shot. Mình đã mua cái cây chuốt mi này rất là lâu rồi và mình không nhớ là nó bao nhiêu tiền nữa. Ngày hôm nay nếu mà mình tính cả tiền mua cái cây chuốt mi này thì mình sẽ fail. Với cái budget là 20 đô, bởi vì là mình tính là nếu mà thêm cái cây chuốt mi này nữa thì nó sẽ phải rơi vào tầm 27-28 đô mất. Nhưng là thôi mình phải gian lận một chút. Mình đã đi nối mi và mi của mình đã bị rụng khá là nhiều. Mình mất ít nhất là 2 đến 3 tháng để nuôi lại được cái lông mi của mình nó dài trở lại như thế này. Bây giờ mình sẽ chuyển sang phần đánh nền của khuôn mặt. Thực sự là mình cảm giác như hôm nay là mình promote cho cái sản phẩm của Wet n Wild vậy. Bởi vì cái foundation mà mình sắp dùng sau đây cũng là của Wet n Wild. Và cái foundation này có giá là 599 đô, là foundation rẻ nhất mà mình có thể tìm được trong cái drugstore đó. Và mình dùng màu Golden Beige 368C. Hãy thử xem là cái màu này nó có blend với cái da của mình không nhá. Và bây giờ mình sẽ dùng chổi Lucy số 534 để tán đều cái phần kem nền trên mặt ra. Mình thấy màu này nó cũng ăn vào da của mình phết. Mặc dù có hơi khô nhưng mà nó cũng làm cho da mình mịn hơn. Cái độ che phủ của cái kem nền này cũng không được tốt cho lắm, cho nên là bạn phải dùng nhiều hơn một lần. Nhưng mà màu thì chắc là mình chọn hơi tối so với da của mình rồi.
Và bây giờ mình sẽ dùng concealer của Wet n Wild để tạo khối trên khuôn mặt của mình. Che thâm mắt này, che thâm mắt này. Wow, bây giờ mình để nó sáng hơn rất là nhiều rồi đấy. Tại vì trong budget của mình chỉ có 20 đô nên chắc chắn sẽ không đủ tiền để mua highlighter, cho nên là mình sẽ dùng cái concealer này để làm sáng cái vùng xương gò má của mình lên. Sau đó mình sẽ blend ra. Chọn cái phấn nền nó tối hơn da thì bạn sẽ không phải contour, bởi vì sau khi bạn đánh một lớp concealer lên thì da mặt của bạn nó đã tự tạo khối luôn. Cái điểm mà mình không thích ở cái concealer này là nó khô rất là nhanh. Và nếu mà mình không tán đều từ đầu ấy thì lúc sau tán rất là khó. Bây giờ mình sẽ chỉ các bạn đánh khối mũi mà không cần phải dùng đến bảng màu khối. Đó là bạn hãy dùng cái liner của bạn nha. Sau đó tô ra tay như này. Đó. Sau đó bạn dùng hai tay chập vào nhau như này để blend nó ra. Đó. Sau đó bạn sẽ đánh lên mũi của bạn. Đây là cách mà ngày xưa khi mà hồi mình còn đi học ấy, không có nhiều đồ trang điểm nên mình đã dùng tay rất là nhiều. Nó mang lại cho mình rất là nhiều những cái cảm xúc xưa cũ. Bạn thấy mũi của mình cao hơn chưa? Đó, đây là cách mà mình dùng ngày xưa khi mà mình hồi còn đi học ấy. Không có tiền mua mỹ phẩm mà chỉ có một cái cây kẻ chân mày, dùng cho tất cả mọi thứ, dùng cho lông mày, dùng cho đánh khối mũi, dùng cho liner. Cho nên là đây chính là một cái tips mà các bạn có thể dùng và lên mũi nhìn nó rất là tự nhiên, đúng không? Và bây giờ mình sẽ chuyển sang phần đánh má hồng. Và như mình đã nói lúc nãy vậy, khi mà mình có ít tiền ấy thì mình sẽ thông minh hơn và mình sẽ dùng cái cây son này cho mắt này, cho môi này và cho má hồng. 3 việc cùng một lúc. Đó, thì bây giờ mình sẽ đánh lên đây và blend nó ra bằng tay vậy. Tại vì blend bằng tay nó sẽ đều hơn là blend bằng chổi. Có nhiều tiền thì chơi kiểu có nhiều tiền, mà có ít tiền thì chơi kiểu có ít tiền. Kiểu gì mình cũng chơi được tất ạ. Cho nên là cứ thử thách mình đi. Mình sẽ cho các bạn thấy. Thực sự là phải cảm ơn bạn Tú này khi mà bạn ấy đã đặt ra cái thử thách này cho mình. Bởi vì là thực sự đi mua mỹ phẩm với 20 đô trong túi thì mới biết được là 20 đô nó thực sự là có giá trị như thế nào. Và bình thường ấy, 20 đô, đối với mình là 20 đô quá rẻ. Mình chỉ đủ để mua một cái bữa ăn trưa hay một bữa ăn tối của mình thôi. Nhiều khi còn không đủ ấy. Thế nhưng mà đi mua mỹ phẩm thì mình thấy là mình mua được quá trời thứ với cả là 20 đô luôn á. Và bây giờ mình sẽ chuyển sang phần son. Mình sẽ đánh luôn bằng cây son cake này nha. Mình chỉ đánh bên trong lòng môi thôi và blend ra ngoài. Thực sự nếu mà chỉ cho mình đúng 20 đô để mua những cái đồ mỹ phẩm mà mình cần để trang điểm cho khuôn mặt thì đây chính là sản phẩm cuối cùng. Các bạn có thể nhìn thấy khi mà mặt của bạn thiếu cái phần highlighter ấy thì nó trông nó thảm họa như thế nào. Chỉ với 20 đô thì đây là tất cả mình có thể làm được.
Còn bây giờ mình sẽ mượn cái sản phẩm highlighter của mình đã sẵn có. Mình sẽ dùng em highlighter của Fenty Beauty. Và nguyên một cái em highlighter này đã cost của mình là 30 đô rồi. Đó, vậy mà tất cả từ nãy đến giờ mình trang điểm chỉ gói gọn trong đúng tầm 20 đô thôi. Thật sự là mình nể phục mình quá nên mất thôi ạ. Đó, thêm highlighter vào nữa thì hoàn chỉnh rồi. Vậy là mình đã hoàn thành xong thử thách trang điểm với budget 20 đô, tức là hơn 400.000 tiền Việt Nam đồng. Và thực sự đối với mình thì đây có lẽ là thử thách khó nhất mà mình đã từng thực hiện cho đến giờ. Bởi vì những cái sản phẩm makeup ấy, mình đã quen với cái việc là những cái sản phẩm trang điểm nó đã rất là đắt tiền và cái chất lượng của nó rất là tốt. Thì thực sự mà trang điểm với một cái budget ít như vậy ấy, thì rất là khó để có được một cái khuôn mặt hoàn chỉnh. Mặc dù là mình đã thực hiện được cái kiểu makeup như thế này rồi nhưng mà mình vẫn không kiểu hài lòng lắm. Nếu mà mình có budget khoảng tầm 30 đô thì mình nghĩ là khuôn mặt của mình nó sẽ đẹp và hoàn thiện hơn rất là nhiều. Thế nhưng mà đây cũng để cho mình thấy là 20 đô nó có giá trị như thế nào. Bình thường ấy, mình tiêu tiền thì mình cảm giác như 20 đô nó cũng bình thường thôi, tức là không mua được nhiều thứ lắm ấy. Nhưng mà hôm nay thì mình mới thấy là thực sự mình mua được rất là nhiều thứ với chỉ có 20 đô. Nếu các bạn thích cái kiểu trang điểm như thế này và muốn mình thực hiện thêm một cái thử thách như thế nào nữa thì hãy bình luận ở bên dưới và mình sẽ cố gắng thực hiện được cái thử thách đó cho các bạn. Và đây cũng sẽ kết thúc cái video lần này của mình. Các bạn hãy nhớ subscribe và bật thông báo lên để xem được những video mới nhất của mình. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại.